Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Vào mỗi dịp Tết thì mình hay gói bánh chưng bánh tét. Tùy mình có thời gian nhiều hay ít thì mình có thể áp dụng những cách gói truyền thống hoặc cách gói đơn giản hơn như là Diễm chia sẻ trong video này. Bánh chưng khi gói xong thì nếp cũng rất là dẻo ngon và tiết kiệm được thời gian của mình nhiều lắm. Cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh chưng với Diễm nha. Bắt một cái nồi lên bếp mình sẽ cho vào 150g đậu xanh mình vo rửa sạch. Tiếp theo là 500ml nước. Và để cho cái đậu xanh đậm đà hơn mình cho thêm vào 3g muối. Mình để lửa lớn và mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi lên ha. Khi mà nó sôi thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình và mình hớt bọt sạch. Đậu xanh này thì mình không có cần phải ngâm nha, chỉ cần vo rửa sạch là mình mang mình đi nấu được. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình cứ để lửa trung bình như vậy, mình nấu cho nước nó rút vào hạt đậu, như vậy thì đậu nó sẽ mềm, nó nở rất là ngon. Khoảng thời gian là từ 8 tới 10 phút và mình thấy nước nó còn xăm xắp như vậy thì mình lấy nắp mình đậy lại và mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Mình tiếp tục mình nấu thêm 20 phút nữa. Trong thời gian này mình sẽ đi ướp thịt. Về thịt thì tùy mình thích nha. Diễm sử dụng thịt ba rọi này 240g là 3 miếng thì mỗi miếng nó khoảng 80g Còn nếu mà mình muốn làm bánh chưng chay thì mình sẽ nấu đậu xanh là 200g, mình không dùng thịt. Diễm cho vào đây 15g hành tím mình đập dập nha. 3g muối. Về tiêu thì mình nên sử dụng tiêu nguyên hạt, Diễm có 3g. Và mình sẽ giã sơ cho cái hạt tiêu nó bể ra, như vậy nó sẽ thơm hơn. Như vậy là được nè. Và mình cho cái phần tiêu mình đã giã sơ này vào trong cái hỗn hợp thịt luôn. Mình bóp cho thịt thấm đều gia vị và mình để cho thịt nghỉ 30 phút nha. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nếp. Nếp thì tùy mình có loại nếp nào, mình cần là 600g. Diễm sử dụng nếp hạt tròn, nếp cái hoa vàng. Đây là cái hiệu nếp của Diễm dùng ha. Và bây giờ mình mang 600g nếp này mình đi vo rửa cho thật là sạch nha. Mình vo khoảng từ 2 tới 3 lần nước, khi thấy nước nó vừa trong là được. Rửa ra cho thật là ráo và mình cho nước vào mình ngâm cái nếp này. Nước không lạnh cũng không nóng ha. Và mình ngâm trong khoảng thời gian là 30 phút là vừa đủ cho nếp nó thấm nước và nó nở. Để tạo màu xanh cho nếp thì Diễm sẽ sử dụng lá dứa. Ở đây Diễm có 6 cái lá dứa, Diễm cân được 40g và mình rửa cho thật là sạch ha. Sau đó mình sẽ cho vào 600ml nước lạnh, nước từ tủ lạnh ra luôn và mình mang mình đi xay cái lá dứa này cho thật là nhuyễn. Mình vắt ra thì mình sẽ được 600ml nước lá dứa. Mình để sang một bên ha. Bây giờ mình đi mình sơ chế phần thịt. Diễm sẽ lấy một cái nồi đó và Diễm cho 3 cái miếng thịt này vào, Diễm làm chín. Cho thịt vào nồi rồi thì mình để lửa lớn và mình đậy nắp lại. Khi mà mình thấy trên cái nắp nồi nó đọng hơi nước thì mình sẽ mở ra và bây giờ mình trở cái miếng thịt, tránh cho thịt nó bị cháy đó. Mình trở cái mặt da xuống dưới và lúc này Diễm sẽ cho thêm nước vào. Thì cái lượng nước đầu tiên mình nên cho 50ml nước trước. Rồi mình nấu tí xíu rồi mình cho thêm, mình đừng có cho nhiều ha, mình chỉ cho vừa đủ để cho thịt nó có cái hơi nước để nó chín thôi. Và mình đậy nắp lại, mình nấu ở cái lửa trung bình nha. Với cái 3 cái miếng thịt này thì Diễm nấu 30 phút, khoảng 10 phút thì Diễm sẽ mở ra và Diễm trở mặt thịt. Nếu mà mình thấy nó cạn nước thì mình châm thêm nước vào. Sau 30 phút thì mình mở ra và mình thấy thịt nó vừa chín luôn và nước nó đã cạn như vậy. Nếu mà mình thích ăn thịt mềm hơn nữa thì mình có thể nấu thêm 15 phút nữa, nhưng lưu ý là nên thêm nước vào tránh cho thịt nó bị cháy nha. Lấy thịt ra một cái chén và trong đây là cái phần hành nè, rồi tiêu, rồi thêm cái phần mỡ của thịt ra đó. Mình sẽ cho đậu xanh mình đã nấu chín vào trong cái nồi mình nấu thịt nè. Mình trộn lên, như vậy thì cái đậu xanh nó vừa thơm và nó béo nữa. Và cái đậu xanh khi mà mình nấu mình lưu ý là nó sẽ mềm như vậy nha. Mình đừng có nấu khô, tại vì mình sử dụng cái phương pháp hấp nấu khô thì cái nhân khi bánh chín cũng sẽ rất là khô, không có ngon.
Nếp sau khi ngâm được 30 phút á, thì mình sẽ đổ ra một cái rây và mình để cho nếp nó thật là ráo nước nha. Diễm để ở đây khoảng 5 phút. Sau 5 phút á, thì mình sẽ mang nếp cho vào một cái chảo lớn và mình lấy 600ml nước lá dứa hồi nãy mình vắt đó, mình cho vào. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng nước thường không sao hết nha. Diễm nêm thêm vào đây 6 gram muối, còn nếu mình thích cái bánh nó đậm hơn nữa thì mình cho 8 gram. Bắt cái nồi nếp này lên bếp và mình để cái lửa lớn nhất. Bây giờ mình sẽ xào cho cái nước nó rút hết vào trong hạt nếp. Và mình lưu ý là mình cứ để cái lửa lớn này nha. Đảo thiệt là đều cho tới khi mà mình thấy nước nó bắt đầu nó sôi lên như vậy. Mình đảo nếp theo một chiều thật là nhanh tay nha. Tại vì lúc này nước nó sôi có thể nó văng ra đó, mình nên cẩn thận dễ bị phỏng. Và nước nó rút vào hạt nếp rất là nhanh. Bên dưới cái đế chảo có thể nó bị cháy đó. Vì vậy mình nhớ là đảo thiệt là nhanh tay cho tới khi mà mình thấy không còn nước nữa và hạt nếp á, nó như vậy. Tức là nó chưa có thiệt khô ráo như cái cách mà Diễm xào nếp nấu sôi, mà nó sẽ rút hết nước thôi. Thì mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình tiếp tục mình đảo sơ ha, tránh cho bên dưới nó bị cháy. Và như Diễm có nói đó, hạt nếp này nó sẽ không có khô ráo nha. Tại vì cái bánh chưng á, khi mà mình ăn mình sẽ thấy nó mềm hơn là bánh tét. Vì vậy á, lượng nước Diễm cho cũng nhiều hơn. Và mình sẽ xào cho nó vừa rút nước vào hạt nếp thôi. Như vậy thì cái bánh chưng á, mình để nguội á, nó vẫn rất là mềm. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình đi gói bánh. Hôm nay á, Diễm sử dụng cái khuôn gói bánh chưng này. Diễm được cô Thanh Bình tặng cho Diễm. Diễm cảm ơn cô rất là nhiều. Cô Thanh Bình và chồng cô có hội từ thiện để quyên góp tiền giúp cho những trẻ em mồ côi ở Việt Nam, cũng như là những trẻ em nghèo mà không có điều kiện đi học á, được nhận học bổng. Và chú Tim là một trong những thành viên của hội, có làm ra những cái khuôn bánh chưng này bằng tay luôn đó, để có thể tăng thêm thu nhập, giúp đỡ cho các em. Diễm có để link website của hội ở trong phần miêu tả video để mình có thể tìm hiểu thêm. Khi gói bánh á, thì mình sẽ lót một cái tấm thớt hoặc là một cái dĩa phẳng ở bên dưới và mình để cái khuôn lên trên. Khuôn á, thì Diễm sử dụng khuôn là 12 x 12 cm ha. Đầu tiên mình cần 4 cái lá chuối có chiều dài là 30 cm và chiều ngang là 12 cm. Lá chuối này thì Diễm đã cất vào trong tủ đông đá khoảng 1 ngày đó, cho lá nó mềm, nó dẻo dai, dễ làm hơn. Mình sẽ để cái mặt bóng của lá ở bên trên và mình lấy cái khuôn á, mình đặt ngay giữa lá. Xếp lá lên như vậy để mình tạo thành những cái nếp á, khi mà mình cho vào khuôn sẽ dễ dàng hơn. Mình làm như vậy với 4 cái lá luôn nha. Sau đó thì mình sẽ lấy khuôn á, và mình xếp tuần tự 4 lá vào. Lá chuối á, thường nhiều khi nó cũng không có được thẳng á, thì mình cứ dùng kéo đó, mình cắt cho nó thẳng ra thì Diễm thấy mình cho vào khuôn rất là dễ dàng. Sau khi cho hết 4 lá này làm 4 cạnh của bánh á, thì mình sẽ tiếp tục dùng thêm 2 cái lá chuối nữa, cũng có kích thước chiều dài là 30 cm và chiều ngang là 12 cm. Mình sẽ xếp 2 lá này chéo với nhau để tạo thành cái phần đế của cái bánh. Mình có thể xếp trước ở ngoài đặng tạo cho bánh nó có cái nếp á, thì lúc mà mình bỏ vào cái khuôn nó dễ dàng hơn. Tiếp theo Diễm có 4 cái lá chuối có cái chiều dài là 15 cm và chiều ngang là 5 cm. Mình sẽ gấp đôi nó lại và mình cho vào 4 góc của cái bánh. Như vậy giúp cho cái bánh nó sẽ đứng hơn và nó chắc hơn. Lượng nếp á, thì sau khi mà xào xong á, mình chia ra làm 3 phần bằng nhau, mỗi phần là 440 gram. Đầu tiên mình sẽ lấy khoảng 1/3 lượng nếp á, mình cho vào, mình trải đều xuống bên dưới của cái bánh. Về nhân á, thì mình cũng chia ra làm 3 phần bằng nhau, mỗi phần là 140 gram. Diễm sẽ thoa dầu lên cái bao tay nè, cho khi mà mình cầm nó không có bị dính lắm. Và mình lấy khoảng 1/2 lượng nhân á, mình cho vào bên dưới. Mình trải ra cho nó đều ngay giữa. Và mình cho miếng thịt vào. Nếu mà miếng thịt nó to thì mình có thể cắt nó ra làm đôi như vậy. Sau đó mình sẽ lấy cái phần nhân còn lại đó và mình cho đều lên miếng thịt. Mình phủ đều lên hết miếng thịt là được ha.
Mình cũng có thể dùng muỗng, nhưng mà Diễm thấy mình đeo bao tay rồi mình thoa dầu như vậy á, Diễm thấy mình làm cái nếp nó dễ đều hơn. Và cuối cùng á, mình dùng muỗng, mình cũng thoa dầu lên muỗng và mình tém cho cái nếp nó chặt hơn và cái mặt bánh nó mịn. Mình sẽ dùng tiếp một cái lá chuối có chiều dài là 24 cm và chiều ngang là 12 cm. Mình gấp đôi ha. Mình để nó vào và mình gấp 3 cạnh của cái bánh lại. Như vậy thì khi bánh chín á, cái mặt bánh á, cái màu nó không có bị cái màu lá làm cho nhìn mất thẩm mỹ. Rồi mình xếp 4 cạnh của bánh lại. Đó, mình cứ xếp đều như vậy thôi. Tuần tự từng cạnh. Và nếu cái lá nó có dư ra quá thì mình cứ dùng kéo đó, mình cắt cho nó gọn lại. Như vậy thì cái bánh nó sẽ đều và đẹp hơn. Lá chuối á, ngoài mình cho vào tủ đông đá, mình cũng có thể chần sơ trong nước sôi cũng được nha. Với cách gói này á, thì nó tỉ mỉ hơn là mình dùng lá dong. Nhưng mà bên Diễm nhiều khi kiếm lá dong rất là khó. Và Diễm thấy á, nếu mà mình chuẩn bị trước á, mình làm thì cái cách gói này cũng không quá mất nhiều thời gian của mình. Mà cái bánh khi mà mình gói xong rất là đẹp. Cái lá của cái cạnh cuối cùng á, thì mình sẽ cắt ra cho nó thiệt là gọn ha. Rồi mình xếp nó lại như vậy để mình cho nó vào trong. Vậy là mình đã xong được một mặt của cái bánh chưng rồi. Chỉnh lại cho ngay ngắn và đều ha. Mình sẽ lấy cái tấm thớt á, mình đậy lên và mình lật ngược cái bánh chưng lại. Và bây giờ mình cũng tiếp tục mình xếp như là hồi nãy mình xếp cái mặt trên vậy đó. Với cái cách gói này thì khi mà mình mua lá chuối đó, mình nên lựa cái lá mà nó dài á, thì mình gói nó sẽ dễ dàng hơn. Nếu như mà mình ở Việt Nam á, lá chuối rất là dễ tìm và lá chuối to nữa thì mình sẽ lấy thêm một cái lá chuối to đó, mình bọc ở bên ngoài. Bên Diễm á, thì Diễm dùng giấy nhôm như vậy, rất là tiện. Và hôm nay á, mình dùng cái phương pháp là mình hấp để mình làm chín bánh. Vì vậy mình cũng có thể bỏ qua cái bước này cũng được. Cái bước này là giúp cho cái bánh á, khi mà mình hấp xong á, nó sẽ giữ cái nét nó đẹp hơn thôi. Mình cứ xếp lại cho gọn ha. Giấy nhôm thì nó rất là dễ định hình. Sau khi xếp xong á, thì mình sẽ dùng một cái sợi dây cô tông có cái chiều dài khoảng 80 cm và mình cột sơ lại thôi. Hôm nay thì Diễm sử dụng bếp điện bình thường để Diễm hấp bánh. Còn nếu mà mình có nồi Instant Pot á, thì mình hấp bằng nồi Instant Pot thời gian nó sẽ ngắn hơn, chỉ bằng 1/2 so với thời gian mà mình dùng cái bếp điện mình hấp thôi. Bánh gói xong á, thì mình sẽ mang mình đi hấp liền. Thì Diễm sử dụng một cái nồi to đó, rồi Diễm cho nước vào. Lưu ý là mình sẽ kê lên để nước không chạm vào bánh ha. Xếp bánh á, thì mình nên chừa những cái khoảng trống để cho hơi nước nó tỏa đều á, thì bánh nó sẽ chín. Nếu mà mình xếp vào khít quá thì có thể hấp bánh không chín được nha. Bắt lò bánh lên bếp và mình nấu cho nước trong nồi nó sôi lên. Khi mà nước trong nồi bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình và mình nấu trong vòng 60 phút. Lưu ý là cái lượng nước phải đủ và mình nấu ha. Nếu mà nước cạn thì mình phải chăm thêm. Sau 60 phút á, thì Diễm sẽ mở ra và Diễm trở bánh. Mình sẽ đảo bánh như vậy để cho bánh nó chín đều hơn. Mình kiểm tra cái lượng nước đó. Nếu mà mình thấy nó cạn thì mình chăm thêm. Ở đây Diễm chăm luôn nước sôi vào cho nó nhanh sôi nè. Sau đó mình sẽ tiếp tục mình nấu ở lửa trung bình thêm 60 phút nữa. Nếu mà mình thích cái thịt ở trong á, nó mềm thiệt mềm thì mình sẽ nấu 120 phút nha. Và lưu ý là luôn canh cái lượng nước tránh nó bị cạn. Bánh này Diễm hấp tổng cộng là 120 phút nè. Và mình để cho bánh thật là nguội ha. Mình cũng có thể lấy đồ á, mình kê lên bánh. Nhưng mà Diễm thấy với cái phương pháp hấp này thì không cần. Bánh sau khi thật là nguội rồi á, thì mình mở ra. Cái này là Diễm để cho nó nguội qua đêm luôn nè. Được 8 tiếng. Thì trong bánh á, nó sẽ bị động hơi. Vì vậy á, mình dùng giấy nhà bếp hoặc là cái khăn nhà bếp á, mình lau cho nó thật là khô ráo. Sau đó để bánh đẹp hơn á, thì mình có thể cột dây. Cái cách cột dây á, thì Diễm có chia sẻ trong video bánh chưng cách đây gần 2 năm. Nếu mà mình muốn thì mình có thể xem lại nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong 3 chiếc bánh chưng. Thời gian làm thì ngắn hơn so với cái cách làm bánh chưng truyền thống. Tùy mình có thời gian nhiều hay ít mà mình lựa chọn cách làm sao cho phù hợp.
Bánh chưng á, mà làm với cách hấp này á, thì cái lưu ý là cái lượng nước khi mình xào nếp á, để làm sao cho bánh hấp mà khi mà mình ăn nó cũng giống như là bánh mà mình nấu trong nước ha. Hạt nếp mình nhìn ở đây mình thấy nó còn nguyên như vậy, nhưng mà khi mình ăn mình sẽ thấy nó rất là mềm và dẻo luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh chưng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.